Chào mọi người, rất vui được gặp lại mọi người trong bài phân tích hôm nay. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách một trong những câu chuyện vĩ đại nhất, hoành tráng nhất từng được kể. Tại sao vũ trụ dường như được viết nên bởi carbon, một hành trình kỳ diệu từ những vì sao để sự sống. Kiểu như, chúng ta sẽ bắt đầu một chuyến du hành thực sự, đi thẳng từ cái khoảnh khắc vũ trụ vừa mới chớp mắt hình thành, cho đến tận những tế bào đang cấu tạo nên cơ thể của chính chúng ta ngay lúc này. Nghe hấp dẫn chưa? Đã bao giờ mọi người tự hỏi sự tồn tại của chúng ta ở đây, ngay lúc này chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên hay là một định mệnh đã được viết sẵn từ trước? Đặt ra câu hỏi vĩ mô này thực sự giúp chúng ta chạm đến cốt lõi ý nghĩa của sự tồn tại đấy. Cứ thử nghĩ mà xem, giữa một vũ trụ bao la đến mức không tưởng, chứa đựng hàng tỷ thiên hà và hàng nghìn tỷ ngôi sao, thì câu chuyện về nguồn gốc của chúng ta chắc chắn không chỉ là những dòng khoa học khô khan đâu, mà nó thực sự là một bí ẩn mang tính hiện sinh cực kỳ đáng kinh ngạc. Và để giải mã được bí ẩn đó, chúng ta phải nói đến một con số, hơn 100. Hiện tại, chúng ta biết có hơn 100 nguyên tố hóa học khác nhau trôi nổi ngoài vũ trụ kia. Ấy thế mà, bằng một cách thần kỳ nào đó, sự sống lại dường như ngó lơ gần như tất cả các nguyên tố khác và chỉ chọn đúng một cái tên duy nhất để làm nền tảng. Chà, tại sao lại là carbon nhỉ? Hơn 100 anh tài kia không đủ tốt hay sao? Rốt cuộc thì, điều gì đã khiến carbon trở thành một mảnh ghép đặc biệt đến mức vô đối như vậy? Để trả lời, chúng ta hãy bước vào phần đầu tiên, bí ẩn của carbon. Mọi người cứ thử nhìn ra thế giới tự nhiên xung quanh mà xem, có một sự thật thực sự khiến chúng ta phải nổi da gà. Mọi sinh vật sống trên trái đất, từ những con vi khuẩn bé xíu xiu trốn sâu dưới lòng đất cho đến những chú cá voi khổng lồ lặn ngục ngoài đại dương, thực chất tất cả đều đang mang chung một chữ ký nguyên tử bí ẩn. Đúng vậy, chính là carbon. Thế thì dòng thời gian vũ trụ đã tạo ra cái nguyên liệu này kiểu gì? Hãy cùng tua ngược thời gian về vạch xuất phát năm 0, khi vũ trụ nổ tung ra đời từ Big Bang. Hàng trăm triệu năm sau đó, mọi thứ chỉ là một mớ hỗn độn lạnh lẽo, tối tăm, cho đến khi lực hấp dẫn bắt đầu kéo những đám mây Hydro và Heli khổng lồ lại với nhau, rồi bâm. Trải qua hàng tỷ năm, chính tàn tích của những ngôi sao đã chết là để lại cho chúng ta di sản vĩ đại nhất, carbon. Từ một bóng tối sâu thẳm, điều kiện hoàn hảo nhất cho sự sống rốt cuộc cũng đã xuất hiện. Bây giờ, hãy cùng chuyển sang phần thứ hai, nơi mọi thứ bắt đầu nóng lên. Lò phản ứng vũ trụ. Nào, bây giờ chúng ta sẽ làm một cú zoom cực gắt nhé. Hãy thu nhỏ toàn bộ sự bao la của không gian vũ trụ lại, đi thẳng vào một nơi chật chội, vô cùng khắc nghiệt và bị chèn ép đến nghẹt thở. Đó là phần lõi của những ngôi sao đầu tiên. Chúng ta đang nói đến mức nhiệt độ hàng triệu độ C. Mọi người tưởng tượng xem, nhiệt độ này nó nóng gấp hàng trăm lần so với bề mặt mặt trời của chúng ta cơ đấy. Ở mức nhiệt khủng khiếp ngoài sức tưởng tượng này, một áp lực khổng lồ được sinh ra, ép chặt các nguyên tử hydro lại với nhau, nghiền nát chúng để biến thành heli, và đồng thời giải phóng ra thứ năng lượng khổng lồ làm cho các ngôi sao tỏa sáng rực rỡ. Và để rèn ra được một nguyên tử carbon duy nhất, vũ trụ đã dùng đến một bản thiết kế vật lý siêu chuẩn xác mang tên quy trình 3 alpha. Nghe thì hàn lâm vậy thôi, nhưng thực ra nó diễn ra theo 3 bước. Bước 1, hydro hợp nhất thành heli. Bước 2, hai hạt nhân heli tông thẳng vào nhau tạo thành beryllium 8. Và bước 3, bước quyết định, beryllium 8 kết hợp với một hạt nhân heli thứ 3 để tạo ra carbon. Nghe giống như một công thức nấu ăn khá trơn tru phải không? Nhưng không hề đơn giản đâu nhé. Điều đó đưa chúng ta đến phần 3, phép màu mang tên beryllium. Nói thật là, lúc mới nghe qua chuỗi phản ứng kia, ai cũng tưởng nó là một dây chuyền sản xuất mượt mà. Nhưng khoan đã, có một chướng ngại vật cực kỳ lớn ở ngay bước thứ 2. Hạt nhân beryllium 8 nó vô cùng không ổn định. Nó chông chênh đến mức nào ư? Nó chỉ tồn tại trong vòng chưa đầy 1/1.000.000 giây trước khi vỡ vụn hoàn toàn. Thời gian này nó ngắn, cực kỳ ngắn. Ngắn đến mức nếu chúng ta chỉ cần chớp mắt một cái thôi thì nó đã biến mất hàng tỷ lần rồi. Mọi thứ diễn ra quá chớp nhoáng, sự tồn tại của nó gần như chỉ là một ảo ảnh. Vậy thì, điểm mấu chốt mang tính sinh tử là đây. Để carbon có thể ra đời, hạt nhân heli thứ 3 bắt buộc phải tông chính xác vào mục tiêu, ngay trong cái tích tắc vô cùng ngắn ngủi khi beryllium 8 còn tồn tại. Thực sự, nó giống hệt như một phân cảnh hành động trong phim bom tấn, nhưng với mức độ rủi ro lớn nhất vũ trụ. Cơ hội để vụ va chạm thứ 3 này xảy ra đúng lúc, đúng chỗ. Nói thật là nó nhỏ bé đến mức gần như là không tưởng. Vậy vũ trụ đã giải quyết vấn đề này thế nào? Cùng tìm hiểu trong phần 4, nước năng lượng bí ẩn. Rõ ràng, điều này đẩy chúng ta đến một sự khai sáng về mặt tri thức. Làm thế quái nào mà một sự kiện trong lõi sao hiếm hoi, khó nhằn đến thế lại có thể xảy ra với tần suất đủ thường xuyên để rồi xây dựng nên cả một vũ trụ tràn ngập carbon như bây giờ? Chà, vào những năm 1950, nhà thiên văn học Fred Hoyle đã có một dự đoán siêu táo bạo. Ông lập luận rằng
vũ trụ chắc chắn phải có một cơ chế ẩn nào đó. Cụ thể là hạt nhân carbon 12 bắt buộc phải có một trạng thái năng lượng cực kỳ đặc biệt, khớp chính xác với tổng năng lượng của hạt nhân beryllium 8 và heli để khiến cho cái phản ứng tưởng chừng bất khả thi này trở thành hiện thực. Và đoán xem, ông ấy đã đúng. Khái niệm này ngày nay chúng ta gọi là cộng hưởng carbon. Về cơ bản, nó là một trạng thái năng lượng cụ thể bên trong hạt nhân carbon. Khám phá khoa học đột phá này chính là giải pháp hoàn hảo đã cứu carbon khỏi cái mác điều bất khả thi trong vũ trụ bao la này. Mọi người cứ hình dung thế này cho dễ hiểu nhé. Nó giống hệt như một bậc thềm vô hình. Trạng thái cộng hưởng này hoạt động như một cái bệ đỡ, giữ các hạt nhân lại với nhau, trì hoãn sự phân rã của chúng chỉ vừa đủ lâu để chúng có thể khóa chặt lại, hợp nhất vĩnh viễn thành carbon. Nếu không có cái bậc thềm vô hình này thì sao? Không có carbon, và dĩ nhiên toàn bộ sự sống như nhân loại chúng ta đang biết sẽ tuyệt đối không bao giờ có cơ hội tồn tại. Và đó là lúc chúng ta bước sang phần 5, mạch sống của vũ trụ. Thật đáng kinh ngạc phải không? Được rồi, bây giờ chúng ta hãy hít một hơi thật sâu, từ từ lùi lại, rời khỏi không gian loại ngôi sao rực lửa nghẹt thở đó và quay trở lại với vẻ đẹp bao la của hành tinh chúng ta đang sống. Hãy nhìn xem, một bên là vật chất vô tri, lạnh lẽo, hoàn toàn không có sự sống, còn bên kia là một hệ sinh thái phức tạp, rực rỡ và sinh sôi nảy nở không ngừng. Và đoán xem ai là nhân vật chính kết nối hai thế giới này? Chính là carbon. Nó đóng vai trò là cây cầu nối tuyệt đối. Tại sao ư? Bởi vì cấu trúc hóa học độc nhất vô nhị của nó cho phép nó tạo ra tận 4 liên kết hóa học cực kỳ ổn định. Nhờ khả năng tuyệt đỉnh đó, carbon giống như một nghệ sĩ bậc thầy, nhào nặn ra hàng kiều hợp chất phức tạp khác nhau. Nó chính là kết cấu của chuỗi DNA đang nằm ngay bên trong tế bào của chúng ta. Nó là chất hữu cơ tạo nên những cánh rừng xanh ngút ngàn. Nó cấu thành nên khối lượng khổng lồ của những con cá voi đang bơi dưới đại dương sâu thẳm, và cả những vi sinh vật vô hình đang cặm cụi dưới lớp đất nền nữa. Toàn bộ sự đa dạng này, tất cả đều bắt nguồn từ năng lực của carbon. Và mọi người ơi, đây mới thực sự là điểm cốt lõi, là thông điệp mà khi nhận ra chúng ta thực sự phải nổi da gà. Mọi nguyên tử carbon đang chảy trong cơ thể chúng ta ngay lúc này, chúng không hề ngẫu nhiên mà có. Tất cả đều đã được sinh ra bên trong lõi của những ngôi sao đã chết từ hàng tỷ năm trước. Sự tồn tại vật lý của chính chúng ta đang gắn kết một cách trực tiếp, theo một cách kỳ diệu nhất, với những lò phản ứng vũ trụ cổ đại cách chúng ta hàng tỷ năm ánh sáng. Vậy nên, điều đó mang đến cho chúng ta một câu hỏi thực sự sâu sắc. Phải chăng, sau bên trong mỗi chúng ta, thực sự luôn có những mảnh vỡ của những vì sao xa xăm? Lần tới, khi mọi người ngước nhìn lên bầu trời đêm, hãy nhớ rằng, chúng ta không chỉ đang nhìn vào một khoảng không vô tận ngoài kia đâu, mà chúng ta đang thực sự nhìn vào cội nguồn của chính mình đấy. Vũ trụ không hề xa lạ, vũ trụ đang nằm ngay ở đây, trong từng tế bào của chúng ta. Hy vọng bài phân tích hôm nay đã mang lại cho mọi người một góc nhìn mới mẻ và những khoảnh khắc về nguồn gốc kỳ diệu của sự sống. Cảm ơn mọi người đã đồng hành và luôn giữ ngọn lửa tò mò. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.